Mẹ mình là một nàng nhân ngư, sinh ra một chuỗi trứng cá và một mình. Bà ấy cứ tưởng mình là con cá lạc vào đám trứng. Suýt chút nữa đã ném mình xuống rãnh biển sâu cho quái vật ăn. May mà ngay trước khi ra tay, bà ấy chợt nhớ ra vào cuộc đại chiến tiên ma 1 vạn năm trước, hình như bà ấy từng có một mối tình thoáng qua với một nam nhân loài người. Chẳng lẽ là giống của tên đó? Tuy mẹ mình đầy vẻ chán ghét, nhưng bà cũng hiểu không thể bỏ mặc một sinh vật nhỏ không đuôi như mình tự sinh tự diệt được. Thế là bà thổi ra một cái bong bóng khổng lồ, bao trọn lấy cơ thể mình, rồi tùy tiện ném lên mặt biển đá như đá bóng. Bà xách mình đi loanh quanh như thế suốt 2 năm rưỡi. Mình cuối cùng cũng lớn thành một đứa trẻ biết tự ăn. Thấy răng đã mọc, mẹ mình liền nghĩ đã đến lúc mình phải học cách tự lập. Xuống biển bắt cá, nói là làm ngay. Bà vung cái đuôi khổng lồ, lôi mình lao thẳng xuống rãnh biển sâu, miệng còn hét lớn là sẽ cho mình ăn một bữa thật ngon. Mẹ mình vốn là kẻ thống trị vùng nước, nên bà hoàn toàn không biết rằng loài người sẽ bị chết đuối. Đến khi bà sực nhớ ra, thì mình đã ngửa bụng nổi lênh bềnh trên mặt biển rồi. Ngư lây không muốn ăn sao? Chê hải sản ở đây không tươi à? Mẹ gọi 3 tiếng không thấy trả lời. Lúc này mới thổi bong bóng bao lấy mình đưa lên bờ. Giữa đường bỗng xuất hiện một ma đầu áo đen, chặn đường rồi chỉ vào mình nói đứa trẻ này sắp đi chầu trời rồi. Mẹ liếc nhìn hắn một cái, như sực nhớ ra chuyện gì đó kinh khủng lắm, liền ném mình sang một bên, trong chớp mắt đã biến mất không dấu vết. Nhìn theo hướng mẹ ruột vừa biến mất, mình ngây ngô chớp mắt. Vị ma tôn đẹp trai đối diện nhìn mình một hồi lâu, mới cười nói, nhóc con này cũng chịu đựng giỏi thật. Hải tộc xưa nay không có thói quen nuôi con, ngươi bị bà ta hành hạ đến giờ mà vẫn còn thở được. Vị ma tôn này đẹp trai quá. Mình muốn khen hắn, nhưng nằm trên đất, mình chẳng còn chút sức lực nào. Cố gắng mấp máy môi, nhưng chẳng thốt ra được chữ nào. Hắn nhận ra điều bất thường, nắm lấy cổ tay mình bắt mạch. Đúng là sắp chết đói thật rồi. Chỉ thấy hắn lật nhẹ bàn tay, trong lòng bàn tay xuất hiện một chiếc hồ lô ngọc. Mình ôm chầm lấy hồ lô ngọc uống lấy uống để. Thanh mát, dễ chịu, ngon tuyệt cú mèo, vừa giải khát vừa no bụng. Chắc chắn là bảo vật hiếm có. Mình uống ực không ngừng. Hắn chẳng hề tiếc của. Ngược lại nụ cười nơi khóe môi càng thêm dịu dàng. Mẹ ngươi cứ thế mà bỏ đi rồi. Ngươi muốn ở lại chờ bà ta, hay là muốn rời đi? Mình suy nghĩ hồi lâu. Cuối cùng mắt mình sáng lên, chú đưa cháu đi tìm mẹ. Một đứa nhóc tị như ngươi, ta đưa đi kiểu gì đây? Chú có thể cho cháu vào bong bóng mà. Ta không phải là bà mẹ làm cá của ngươi đâu. Vậy chú có thể xách cháu, hoặc cho cháu cưỡi trên cổ. Lúc mẹ cháu đi bộ đều làm thế cả. Cuối cùng hắn thở dài một tiếng, nhẹ nhàng bế mình lên. Mình cảm thấy cách bế này thoải mái hơn bị xách nhiều. Hai cái chân ngắn cũng cơn vui sướng đạp loạn xạ. Hắn khẽ cười, thật là hết nói nổi. Là mạng ngươi quá lớn hay là ta quá xui xẻo đây? Nhóc con, đừng đạp lung tung nữa. Sau này mình mới biết, người đàn ông bế mình đi khắp thế gian tìm mẹ lại chính là Thương Lan ma tôn trí cao vô thượng của ma giới. Vị ma tôn này vốn sống ẩn giật, số người trong lục giới thấy được chân dung hắn rất ít. Thậm chí có lời đồn hắn thọ cùng ma vực, không ai biết rõ lai lịch của hắn. Thế nhưng hôm nay, chính ma tôn lại nghe được từ miệng kẻ khác một tin bát quái về ma tộc chưa từng nghe thấy. Nghe nói gì chưa? Ma tôn ấy, vợ hắn bỏ trốn rồi, đang dẫn con gái ruột đi tìm mẹ khắp nơi đấy. Mình mải gặm đùi gà lớn, chẳng thèm nghe bàn bên cạnh đang bàn tán chuyện gì. Còn ma tôn thì thở dài một tiếng. Chúng ta đừng tìm mẹ ngươi nữa được không? Không, vùng biển nơi ngươi sinh ra, ta cũng đã đến xem rồi. Mẹ ngươi căn bản không hề quay về đó. Mình cúi đầu gặm gà, lắc đầu không quan tâm chuyện xung quanh. Nhóc con, hải tộc xưa nay không có thói quen nuôi con nhỏ. Bà ta vứt bỏ ngươi cũng là chuyện thường thôi. Ngươi đừng cứng đầu như vậy. Cháu muốn mẹ, cháu muốn mẹ. Cháu chỉ muốn mẹ thôi. Được rồi, ta không nói nữa. Chúng ta tiếp tục tìm mời. Thế là tiếng khóc im bặt. Mình chỉ vào cái đĩa trống không trên bàn. Cháu muốn ăn thịt kho tàu nữa. Ngày hôm đó, mình đang chán nản nhìn ma tôn và quỷ quân đánh cờ. Thương Lan à, những ngày qua, ngươi lên trời xuống đất mà không tìm thấy tung tích, thì chắc chắn là đang trốn trong nhân gian rồi. Đạo lý này sao ta không biết? Chỉ là phàm trần rộng lớn, chúng sinh muôn vàn, ta không thể cứ dẫn đứa trẻ này đi thử vận may từng nơi một được. Ta thấy ngươi lù lẫn rồi, lại dám quên sạch ma nguyên kính của Vạn Ma Điện. Ma tôn nghe thấy vậy, quân cờ trong tay rơi cái gạch xuống đất. Ha ha, chắc không phải người bị tơ duyên trong gương đó quấn lấy, nên sợ đến mức không dám nghĩ tới đấy chứ. Phen này để xem người có đi cầu xin nàng ta không. Ha ha, nhờ người nhắc nhở. Ta quả thực đã quên mất tấm gương đó. Ma tôn ơi, đó là gương gì vậy à? Mình tò mò hỏi. Nghe vậy có vẻ như sẽ giúp mình tìm thấy mẹ. Ma tôn không đáp. Quỷ quân lại giải thích. Đó là ma nguyên kính của Vạn Ma Điện. Mặt trước có thể soi thấy huyết thống, mặt sau có thể soi ra người định mệnh của ngươi. Ồ, người định mệnh là gì à? Chính là sau khi ngươi lớn lên, ngươi mang sính lệ giúp ngươi về nhà đó. Vậy người định mệnh có giúp cháu tìm thấy mẹ không? Quỷ quân thoáng ngẩn ra,
Rồi cười lớn, có chứ. Chắc chắn là được. Ngươi càng ngày càng không đứng đắn rồi, nó mới tí tuổi đầu, nói những chuyện này làm gì? Mình thấy Ma Tôn bực mình lườm hắn một cái, rồi bế mình đi mất. Ma Tôn ơi, chúng ta còn đứng ngốc ở đây bao lâu nữa? Chúng ta đã đợi ngoài cổng này 3 canh giờ rồi. Hừ, hóa ra không phải giống của ngươi à? Trên không trung bỗng vang lên tiếng cười nhạo. Ngay sau đó, cánh cửa đang đóng chặt bỗng từ từ mở ra. Thương Lan Ma Tôn, hơn 1000 năm không gặp. Ta cứ tưởng ngươi nhẫn tâm đến mức dẫn con riêng đến gặp ta cơ đấy. Cùng với giọng nói đó, một bóng dáng thướt tha hiện ra. Nàng liếc Ma Tôn một cái, đứa nhóc này ở đâu ra vậy? Mấy tuổi rồi, chị ơi? Ngư Lê 5 tuổi rồi. Mộng Giao phì cười. Che miệng cười nói, gọi ta là chị sao? Nhóc con, tính theo vai với ngươi phải gọi ta là Tổ Tông. Tổ Tông, mình lập tức ngoan ngoãn gọi một tiếng. Ma Tôn đột nhiên đưa tay bịt miệng mình lại. Cùng lúc đó, một tia thiên lôi giáng xuống, khiến Mộng Giao bị đánh cho cháy xém. Tại sao lại như vậy? Ta lại không chịu nổi một lời chào của nhóc này sao? Mộng Giao mở miệng nói mà khói đen cứ bốc ra. Đây chính là quy luật thiên đạo. Mộng Giao vẻ mặt không tin nổi, ta tu luyện đến nay, ngoài thượng cổ chân linh ra, còn ai có thể áp chế ta như thế này? Ma Tôn gật đầu. Mình cũng gật đầu theo. Mặc dù mình chẳng hiểu họ đang nói cái gì. Mộng Giao run rẩy chỉ vào mình. Đứa nhóc này chẳng lẽ là nhân ngư chân linh? Mình vội vàng lắc đầu phủ nhận, Tổ Tông ơi, Ngư Lê là người, mẹ cháu mới là nhân ngư. Đùng đoàng, lại một tiếng nổ lớn. Mộng Giao nương nương trực tiếp bị đánh thành một đống tro đen. Nhân lúc bà ấy về tầm điện thay đồ, Ma Tôn bế mình tìm đến chiếc Ma Nguyên kính truyền thuyết hoa. Phen này sắp tìm thấy mẹ rồi. Mình chẳng quan tâm xem mặt trước hay mặt sau trước, lao thẳng vào tấm gương lớn đó. Mình ngơ ngác nhìn, rồi quay lại nhìn Ma Tôn. Trong lòng thắc mắc tại sao lại có 2 Ma Tôn. Bên ngoài đứng một người, trong gương cũng có một người. Đột nhiên một luồng xương đen cuộn trào, Mộng Giao hầm hầm lao tới. Bà ấn đầu mình xuống, ép mình nhìn vào trong gương lần nữa. Khi hình bóng phong độ của Ma Tôn hiện ra, Mộng Giao như bị rút cạn sức lực, ngã gục xuống đất. Ta cứ ngỡ Ma Tôn đã siêu thoát lục giới, hóa ra chỉ là không thuộc về ta mà thôi. Lúc này một luồng gió lạnh thổi tới từ phía sau. Mình quay đầu nhìn Ma Tôn bên cạnh. Sao mặt Ma Tôn đen như nhọn nồi thế kia? Thật là lạ quá đi. Từ sau khi soi Ma Nguyên kính ở chỗ Mộng Giao, Ma Tôn không bao giờ cười với mình một lần nào nữa. Suốt ngày mặt đen sầm ra ngồi thẫn thờ suy tư, trông đúng kiểu suy sụp đến cực điểm. Ma Tôn ơi, chú đang giận dỗi chuyện gì thế? Ma Tôn liếc nhìn mình một cái lạnh lẽo, thở dài một tiếng thườn thượt. Bổn tọa không hề tức giận vậy sao chú lại như thế? Ai, không có gì. Chỉ là dạo này thấy sống trên đời chẳng có ý nghĩa gì. Hóa ra Ma Tôn chán sống rồi. Đối với vẻ mặt nửa sống nửa chết của Ma Tôn, mình cũng không bận tâm lắm. Dù sao mình cũng sắp tìm thấy mẹ rồi. Ma Nguyên kính của Mộng Giao nương nương của nhiên danh bất hư truyền. Ở mặt bên kia của gương, chúng mình nhìn rõ ngay nơi mẹ mình đang ẩn náu. Đúng là trong một cánh hát ở Giang Nam phàm trần. Trong lòng còn ôm một vị lang quân khôi ngô, sống một cuộc đời tiêu dao tự tại. Mình chỉ muốn mọc cánh bay về đến đó ngay lập tức. Nhưng Ma Tôn nói một khi bước vào phàm trần, ma lực càng cao thì hạn chế càng lớn. Ngay cả người mạnh như hắn cũng không ngoại lệ. Không thể tùy tiện dùng pháp thuật, nếu không sẽ bị phản phệ nghiêm trọng. Vì vậy chúng mình chỉ có thể đi bộ để tìm. Chẳng ích gì, mình theo Ma Tôn đi bao nhiêu ngày, đi đến sắp gãy cả chân. Mình cuối cùng không nhịn được, chống nạnh hét lớn, không cho cháu bay thì cũng thôi đi. Bế cháu đi cũng không được sao? Không được, mình tức đến dậm chân. Hồi trước rõ ràng là đi đâu bế đó mà. Từ sau khi soi cái gương chết tiệt kia, đến một bước chú cũng không cho cháu đứng trên chân chú. Mình chạy tới muốn nắm lấy tay áo hắn, nhưng phát hiện khoảng cách giữa chúng mình luôn giữ nguyên không đổi. Mình hoàn toàn bỏ cuộc, nằm bò ra đất. Giờ cháu ăn vạ, chú không bế cháu, cháu sẽ nằm lì ở đây không đi nữa ấy. Không biết qua bao lâu, mí mắt mình càng lúc càng nặng, sắp ngủ thiếp đi rồi, thì một tiếng thở dài khẽ lọt vào tai. Ngay sau đó một đôi tay lớn nhẹ nhàng bế mình lên. Mình lại chìm vào vòng tay ấm áp quen thuộc đó. Trong lòng mình sướng rơn, muốn hét lên một tiếng mình thắng rồi. Tiếc là cơn buồn ngủ ập đến, khiến mình chìm hẳn vào bóng tối. Nếu cô không muốn nuôi nữa, thì cũng đừng tùy tiện vứt con bé đi, cứ gửi đến Vạn Ma Điện, tự khắc sẽ có người chăm sóc. Ha ha, làm phiền Ma Tôn đích thân đi chuyến này. Nhưng lúc đó ta không hề tùy tiện vứt bỏ Ngư Lê, chỉ là mê mơ, nhất thời quên mất thôi. Trong cơn mơ màng, tai mình cứ nghe thấy tiếng người nói. Mình buồn ngủ quá, chẳng nghe rõ họ đang nói chuyện gì. Cho đến khi mình mở mắt ra, điều đầu tiên đập vào mắt chính là mẹ mình, đang nằm ngủ sải lai bên cạnh. Mình gào to một tiếng, mẹ ơi.
rồi dùng cả tay lẫn chân leo lên người bà. Mẹ ơi! Mẹ ơi, cuối cùng cũng tìm thấy mẹ rồi. Mình phải mau chóng đem tin vui cực lớn này kể cho Ma Tôn nghe ơ. Ma Tôn đâu rồi? Ma Tôn ơi, con nói cái vị ma đầu đẹp trai đưa con đến đây hả? Vâng ạ. Chú ấy ở đâu à? Đi lâu rồi con. Mẹ thấy hình như chú ấy đang vội đi đâu đó. Mình hơi ngạc nhiên. Sao Ma Tôn có thể im lặng bỏ đi như vậy chứ? Mình chưa bao giờ nghĩ Ma Tôn sẽ rời xa mình. Vậy khi nào chú ấy mới quay lại ạ? Ngày nào cháu cũng hỏi. Nhưng Ma Tôn cũng giống hệt mẹ mình. Đi rồi là quên luôn đường về. Có một khoảng thời gian dài mình rất nhớ Ma Tôn. Thậm chí muốn xông thẳng đến ma giới tìm chú. Nhưng mình không thể bảo mẹ đưa đi được. Vì bây giờ bà ấy đang say mê nhân gian, suốt ngày chỉ biết tìm đồ ăn ngon. Và những lang quân tuấn tú, đồ ăn nhân gian của thực rất tuyệt. Mình cứ ăn mãi, ngoài việc vóc dáng lớn dần ra thì cũng dần quên đi những ngày tháng và con người đó. Mẹ mình giờ là danh ca trong gánh hát. Mình theo gánh hát phiêu bạt khắp phàm trần, học được cách hát sướng và cả cách ăn vụng đồ cúng. Cho đến đêm Tết Nguyên Tiêu năm mình 16 tuổi. Mẹ dẫn mình đi xem đèn lồng, trên đường về nhà đi ngang qua một con sông lớn. Mình không may bị ngã xuống nước, vốn dĩ với khả năng bơi lội của mình thì chẳng sao cả. Nhưng ngay khoảnh khắc chạm nước, một luồng nhiệt kỳ quái từ đan điền sộc thẳng ra tứ chi bách hài. Mình đau đớn vùng vẫy trong nước. Trong tầm nhìn mờ ảo, mình cảm thấy hai chân như đang tan chảy. Một thứ gì đó mát lạnh, trơn nhẵn đang kéo dài ra. Trên bờ vang lên tiếng gọi hốt hoảng của mẹ, Ngư Lê. Đến khi mình trồi lên khỏi mặt nước, mình kinh hoàng phát hiện đôi chân vốn có đã biến mất. Thay vào đó là một chiếc đuôi cá khổng lồ, tỏa ra ánh sáng xanh mộng ảo dưới ánh trăng ơ. Mẹ ơi! Chân con đâu rồi? Mẹ đứng trên bờ thở dài, tay cầm đèn lồng, ánh mắt phức tạp. Con ngốc này, cuối cùng con cũng lớn rồi. Đây là hiện tượng thức tỉnh huyết thống nhân ngư. Từ giờ con chính thức là một bán yêu. Bán yêu? Vậy con còn đi lại được không? Được. Mẹ lấy từ trong tay áo ra một lọ thuốc vẩy qua. Nhưng khi ở dưới nước, con sẽ có chiếc đuôi tuyệt đẹp này. Nhớ kỹ, tuyệt đối không được để người phàm nhìn thấy. Nếu không sẽ bị bắt đi triển lãm đấy. Đêm đó, mình lôi cái đuôi nặng trịch kia loay hoay bên bờ sông nửa đêm mới biến lại thành hai chân. Cũng chính vào đêm hôm đó, mình nhặt được một người dưới gốc liễu bên sông. Đó là một thư sinh nghèo, ướt sũng toàn thân, hôn mê bất tỉnh, trong lòng ôm chặt một xấp xách cũng ướt nhẹp. Thư sinh đó tên là Thẩm Lan, trùng tên với Ma Tôn, nhưng khí chất thì một trời một vực. Ma Tôn là tảng băng cao cao tại thượng, còn thư sinh này lại là cơn gió xuân ôn nhu như ngọc. Mình cứu anh ấy để báo ân, anh ấy xin ở lại gánh hát giúp mẹ mình viết kịch bản. Anh ấy văn hay chữ tốt, vở nào diễn cũng đông khách. Cứ thế dần dần, chúng mình trở nên thân thiết. Anh ấy biết mình là bán yêu. Hôm đó là do mình vô tình để lộ một nửa cái đuôi cá trước mặt anh. Mình cứ ngờ anh sẽ hét lên kinh hãi rồi bỏ chạy, vì người phàm sợ nhất là yêu nghiệt. Nhưng anh chỉ ngẩn người ra một chút, rồi cởi áo choàng ngoài, dịu dàng che chiếc đuôi của mình lại, mỉm cười nói, hóa ra Ngư cô nương là tinh linh của biển cả. Khoảnh khắc đó, mặt mình bỗng đỏ bừng lên một cách không tự chủ. Em ơi, em tự nhiên muốn ăn kẹo hồ lô. Anh đi mua cho em đi. Anh mỉm cười lắc đầu, như là ảo thuật lôi từ trong tay áo ra một sâu. Anh vừa mới mua một sâu kẹo hồ lô, vẫn chưa kịp ăn, anh giơ sâu kẹo hồ lô đỏ rực trước mặt mình. Trên đó rắc thêm chút vừng, thấm nước mũi. Mắt mình sáng lên, định đưa tay lấy cho em này. Vừa nãy anh thấy em ở đầu cầu, nhìn sâu kẹo hồ lô này mấy lần, nghĩ là em chắc chắn thích, nên đã đi xếp hàng một lúc, nhìn vẻ mặt cẩn trọng, muốn lấy lòng mình của anh. Lòng mình mềm nhũn ra, đưa tay định nhận lấy. Ai ngờ ngay khoảnh khắc đầu ngón tay mình sắp chạm vào sâu kẹo, ánh đèn mờ ảo, khi anh cười, độ cong nhẹ nơi khóe mắt trông khít lên một bóng hình quen thuộc. Trong tâm trí mình vô thức gọi một tiếng, Ma Tôn. Không khí xung quanh như đông cứng lại trong một giây. Bàn tay Thẩm Lan đang đưa ra giữa không trung bỗng khựng lại, đôi mắt vốn tràn ngập ánh sao, giờ đây u ám như một vũng nước lặng, đầy sự thất vọng và tổn thương. Hóa ra lại là như vậy. Anh không nhìn mình thêm lần nào nữa, chỉ khẽ thở dài một tiếng. Sau đó anh quay người lặng lặng bước tiếp. Bóng lưng toát lên một vẻ tiêu điều và cô độc khó tả. Ơ, Thẩm Lan, anh sao thế? Mình sực tỉnh, nhìn theo bóng lưng cô độc kia, tim hẫng đi một nhịp, hoảng hốt vô cùng. Đây không phải lần đầu tiên kể từ ngày cứu anh ấy lên từ dưới sông. Mình cứ mắc cái bệnh này suốt. Nhớ ngày anh mới tỉnh dậy, yếu ớt mở mắt, hàng mi ướt át run run. Mình đã thốt lên, Ma Tôn, sao ngài lại bị nước cuốn trôi thế này? Lúc đó anh bất lực mỉm cười, cô nương nhận nhầm người rồi. Thư sinh Thẩm Lan này không phải là Ma Tôn trong miệng cô. Lúc ấy mình còn tưởng anh đang nói đùa, vì trên đời này làm gì có hai người giống nhau đến thế. Lần này anh thật sự giận rồi, và cũng thật sự đau lòng rồi. Mình chẳng màng đến những ánh nhìn kỳ lạ xung quanh, xách váy đuổi theo, túm chặt lấy tay áo anh. Thẩm Lan, anh đừng đi nhanh thế, chân em ngắn không theo kịp anh. Thẩm Lan dừng bước nhưng không quay đầu,
Một lúc lâu sau, anh mới chậm rãi lên tiếng, chân ngắn mà còn chạy lung tung. Đi tìm ma tôn của cô đi. Chắc chắn ngài ấy sẽ mua cho cô kẹo hồ lô ngon nhất. Đây rõ ràng là đang ghen. Mình chợt thấy buồn cười nhưng cũng có chút xót xa. Mình vòng ra trước mặt anh, kiễng chân lên nhìn mặt anh. Anh quay mặt đi không nhìn mình. Vành mắt hơi đỏ, đôi môi mím chặt, như một đứa trẻ chịu nỗi oan ức tày trời, nhưng không dám kêu ca. Đừng giận nữa mà. Mình đưa tay xoay mặt anh lại, em sai rồi. Sau này không gọi thế nữa, không gọi thì không gọi. Anh sụt sịt, mỗi lần cô nhìn tôi. Không bao giờ là nhìn Thẩm Lan này, mà là thông qua tôi để nhìn vị ma tôn tên Thương Lan kia. Ngư Lê, trong mắt cô tối rốt cuộc là ai? Một kẻ thế thân vì có khuôn mặt giống hắn sao? Mình ngẩn ra. Nhìn người đàn ông trước mặt, người vì thấy mình nhìn sâu, kẹo hồ lô một cái mà chạy đi xếp hàng dài. Người vì bị coi là kẻ khác mà đỏ hoe vành mắt. Mình thu lại tâm tư đùa giỡn, đưa tay nâng mặt anh. Thẩm Lan, anh nhìn em này. Anh bị ép quay đầu lại, đáy mắt mang theo một chút sắc đỏ ướt át, như một chú nai nhỏ bị thương. Mình ghé sát lại. Anh ấy ngoại trừ việc giống hệt người đó thì chẳng có điểm nào thua kém cả. Thẩm Lan sững sờ, nỗi tủi thân kia cuối cùng cũng tan biến. Thay vào đó là một sự ngỡ ngàng, không dám tin vì được nuông chiều. Thật không? Thật 100%. Mình kiễng, chân hôn chụt một cái thật kêu lên môi anh. Đây gọi là đóng dấu chứng nhận, Thẩm Lan chính là Thẩm Lan, không phải thế thân cho bất cứ ai. Thẩm Lan ngây người sờ môi, cười ngây ngô một hồi lâu. Sau đó anh cẩn thận lấy từ trong tay áo sâu kẹo hồ lô lúc nãy ra lần nữa, đưa đến trước mặt mình. Vậy có ăn nữa không? Ăn chứ. Mình cắn một miếng, vị ngọt thanh khiết, ngọt tận vào trong tim. Sau đó anh nắm chặt lấy tay mình, 10 ngón tay đan khít, lực nắm mạnh như thể sợ mình sẽ chạy mất. Vậy đèn lồng này có thả nữa không? Thả chứ ấy. Anh gật đầu mạnh một cái, dắt mình đi về phía bờ sông. Thả 2 ngọn, một ngọn cho em, một ngọn cho anh. Ngư Lê, chúng ta ước hẹn kiếp này làm phu thê. Kiếp sau nữa vẫn sẽ đợi nhau ở cửa ngõ Hoàng Tuyền. Không ai được nhận nhầm người nhé. Nước sông đêm đó rất lạnh, nhưng bàn tay anh rất ấm. Nửa năm sau, mẹ mình tiêu xài lên đường đi du ngoạn danh sơn Đại Xuyên. Trước khi đi còn nháy mắt với mình, con gái. Mẹ đi đây, nếu tên thư sinh ngốc kia vẫn chưa chịu cưới, thì con cứ dùng đuôi cá và chết hắn đi, rồi trói thẳng hắn kéo xuống biển mà nuôi. Mình giờ khóc giờ cười tiễn mẹ lên đường. Thẩm Lan tuy là thư sinh nghèo, nhưng là một thư sinh nghèo có khí tiết. Anh nói phải cưới xin đàng hoàng, kiệu 8 người khiêng cũng không thể thiếu. Vì thế dạo này anh làm việc ngày đêm, viết thư thuê, viết đơn kiện, thậm chí viết cho con lợn nhà bà Vương hàng xóm một cuốn tiểu sử cuộc đời, chỉ để con đủ tiền xính lễ. Một buổi chiều nọ, anh hớn hở chạy về, trong tay cầm một gói vải đỏ. Ngư Lê, em nhìn xem. Mặc anh mở gói vải ra, bên trong là một chiếc châm bạc được mài rũa tinh xảo và một đôi khuyên tai ngọc đỏ. Ánh mắt anh lấp lánh, như muốn đem tất cả những ngôi sao trên đời tặng cho mình. Ngư Lê, những thứ này không quá quý giá, em không chê chứ? Nhìn đôi mắt sáng ngời của anh, lại nhìn những vết phồng rộp mới trên đầu ngón tay anh, vành mắt mình chợt nóng lên. Em không chê. Mình lắc đầu nhưng nước mắt cứ thế rơi lã chã. Thẩm Lan cuống quýt, lúng túng lau nước mắt cho mình. Sao lại khóc rồi? Có phải là không thích không? Vậy để anh đi đổi cái khác. Đồ ngốc này. Mình nhào vào lòng anh, ôm chặt lấy anh. Sao em có thể chê được chứ? Đây là sính lễ tuyệt vời nhất mà em từng nhận được. 3 ngày sau, Thẩm Lan của nhiên gom đủ 10 dặm hồng sính, khua chiêng gõ trống rước mình về nhà. Lúc bái đường, Thẩm Lan kích động đến mức suýt nữa đập đầu xuống đất, khiến khách khứa trong nhà cười ồ lên. Đêm động phòng hoa trúc, anh vén khăn che mặt, cùng mình uống rượu giao bôi. Anh nén lung linh, phản chiếu khuôn mặt đỏ bừng của anh. Ngư Lê, anh nắm tay mình, trịnh trọng hứa nguyện. Thẩm Lan anh, kiếp này định không phụ em. Bạc đầu không rời, sống chết có nhau. Mình nhìn anh, trong lòng thầm nghĩ, chỉ cần được ở bên người trước mắt này là đã đủ rồi. Năm 30 tuổi, anh đang cúi đầu viết chữ trên bàn. Mình bất ngờ ôm anh từ phía sau, hỏi anh, nếu một ngày anh không còn nữa, em phải làm sao đây? Thẩm Lan nắm tay mình, cười nói, đồ ngốc. Người và yêu khác đường, anh là người phàm, không sống quá 100 tuổi. Đến lúc anh chết rồi, em hãy quay về biển tìm mẹ, đừng ở lại nhân gian chịu khổ. Mình bịt miệng anh, không cho anh nói đến cái chết. Tuổi thọ của nhân ngư rất dài, điều này đồng nghĩa với việc mình sẽ tận mắt nhìn tóc anh bạc đi, nhìn anh từ một thanh niên hăng hái trở thành ông già bước đi chậm chạp. Đây quả thực là một hình phạt tàn khốc. Năm 50 tuổi, anh bị một trận ốm nặng, suýt chút nữa không qua khỏi. Mình đã bí mật dùng máu nhân ngư để cứu anh. Năm 70 tuổi, anh đã già đến mức không đi nổi nữa, suốt ngày ngồi trên ghế bập bênh phơi nắng, trong khi mình vẫn mang dáng vẻ của tuổi 18. Mùa đông năm 80 tuổi đặc biệt lạnh. Thẩm Lan nằm trên giường bệnh, đôi mắt đục ngầu nhìn mình, khó nhọc nhấc bàn tay gầy guộc, muốn chạm vào mặt mình. Ngư Lê, anh già rồi, xấu lắm phải không? Không xấu, anh là người đẹp nhất thế gian này, đừng khóc. Kiếp này cưới được em. Thẩm Lan mãn nguyện rồi. Đêm khuya hôm đó, tuyết rơi rất dày. Bàn tay Thẩm Lan trong lòng bàn tay mình dần trở nên lạnh ngắt.
Cuối cùng buông thõng xuống, mình cứ ngỡ mình sẽ khóc đến chết đi mất, nhưng mình đã không như vậy. Mình giống như một con rối, lặng lẽ lau rửa sạch sẽ và thay đồ cho anh, tự tay tiễn anh lên núi an nghỉ. Mình không đi tìm mẹ, mà ở lại bên cạnh mộ anh, dựng một túp lều tranh rồi sống tại đó. Ngày qua ngày, năm lại năm, nhân gian thay đổi triều đại, sông núi đổi thay, mình vẫn là cô gái trẻ năm nào. Canh giữ một nấm mồ cô độc, mọi người đều nói mình điên rồi, là một mụ đàn bà ngốc nghếch sống kiếp quá vụ. Chỉ mình biết mình đang chờ đợi điều gì. Có lẽ là chờ kiếp sau anh đầu thai, có lẽ là chờ một điều kỳ diệu vốn chẳng hề tồn tại. Cho đến một ngày Tết Nguyên Tiêu, mình hâm một bình rượu trước mộ, lầm rầm kể chuyện với bia mộ. Thẩm Lan à, trăng hôm nay tròn thật đấy. Nếu anh còn sống, chắc chắn lại đòi làm thơ cho xem. Thẩm Lan này, hôm qua em mơ thấy anh rồi, anh vẫn là dáng vẻ thời trẻ, đang đọc sách dưới gốc liễu lớn đó. Bỗng một luồng gió lạnh thổi qua, cuốn theo những chiếc lá rụng trên đất. Mình vô thức ôm chặt bình rượu, cảnh giác ngẩng đầu nhìn lên. Giữa trời tuyết bay không hề có ma quỷ nào, mà là một đám mây đen cuộn trào, đang mang theo áp lực ngàn cân giáng xuống. Núi rừng xung quanh lập tức im phăng phắc, vạn vật lặng thinh, như thể cả đất trời lúc này đều nín thở. Mây đen tản đi, một bóng hình cao lớn chậm rãi đáp xuống. Hắn mặc một bộ trường bào màu đen, phía sau thấp thoáng vạn luồng ma khí bao quanh. Khuôn mặt tuấn mỹ vô song, lạnh lùng như băng tuyết, ánh mắt sâu thẳm như muốn hút hồn người đối diện. Mình sững sờ, bóng hình này quá đôi quen thuộc, quen đến mức khắc sâu vào xương tủy. Dù đã trôi qua hơn 100 năm, mình tuyệt đối không thể nhận nhầm. Thương ơi, Thương Lan ê, mình lẩm bẩm. Giọng run rẩy, Ma Tôn Thương Lan. Vị Ma Tôn đã bỏ rơi mình 5 năm tuổi, lúc này đang đứng trước bia mộ của Thẩm Lan. Ánh mắt hắn dừng lại rất lâu trên dòng chữ mộ của Thẩm Lan trên bia đá. Ánh mắt phức tạp đến mức mình không thể hiểu nổi. Ngài đến đây làm gì? Thương Lan nhìn mình rồi khẽ cười một tiếng, vươn bàn tay thon dài, nhẹ nhàng vuốt ve má mình. Mình cảm nhận được một sự ấm áp, vừa quen thuộc vừa xa xăm từ linh hồn ấy. Anh ấy tên là Thẩm Lan, tên tự là Thương Lan ơi. Giọng hắn trầm khàn, mang theo một chút run rẩy. Kiếp này mỗi một bài thơ anh viết, mỗi một câu từ đều là dành cho em. Đầu óc mình như nổ tung. Ngài nói cái gì? Ngư Lê, cuộc đời này đã chồng khít lên. Cuộc đời của anh trước lúc lâm chung 60 năm trước. Ngài là Thẩm Lan. Mình không tin nổi, túm lấy tay áo hắn. Nhưng ngài rõ ràng là Ma Tôn mà. 300 năm trước, sau khi bản tọa đưa em xuống phàm trần, đã đi hỏi Thiên Cầu lão nhân. Ông ấy nói ta và em tuy có duyên, nhưng lại bị ngăn cách bởi chủng tộc và hố sâu thời gian. Nếu muốn thực sự trở thành đạo lữ, bản tọa phải nhập thế chịu kiếp, dùng thân xác phàm nhân để nếm trải sinh, lão, bệnh, tử, mới có thể hiểu hết một chữ tình, mới có thể phá bỏ xiềng xích của huyết thống. Vì vậy ta đã đi. Hắn chỉ tay về phía bia mộ. 80 năm đó ta không có ký ức của Ma Tôn. Ta chỉ biết mình tên là Thẩm Lan, là một thư sinh nghèo, đã nhặt được một cô vợ nhân ngư nhỏ đáng yêu. Ta đã ở bên em 80 năm, nhìn em khóc, nhìn em cười. Vào khoảnh khắc trước khi chết, khi hồn phách phàm nhân tan biến, ký ức của bản tọa mới đột ngột quay trở lại. Hắn đau đớn nhắm mắt lại, như đang hồi tưởng lại nỗi dằn vặt lúc đó. Bản tọa vừa tỉnh lại ở ma giới là lập tức chạy đến đây ngay. Nhưng Ngư Lê à, bản tọa đến muộn rồi. Ta ngủ say ở ma giới quá lâu, lại để em phải ở đây chờ đợi suốt 60 năm. Mình run rẩy toàn thân, nước mắt trào ra. Hóa ra, người đã cùng mình đi từ lúc tóc xanh đến khi bạc đầu. Và vị Ma Tôn cao cao tại thượng này, vốn dĩ luôn là một người. Anh ấy không chết, anh ấy chỉ về nhà một chuyến, rồi lại quay về tìm mình. Vậy tại sao ngài không nói sớm hơn? Ngài có biết em đã đợi ở đây bao lâu không? Em cứ ngỡ ngài đã chết thật rồi. Em cứ ngỡ sẽ không bao giờ gặp lại ngài nữa. Ngư Lê, xin lỗi em, là bản tọa không tốt, đã để em phải chịu khổ rồi. Nhưng giờ đây phàm thân đã mất, ma thể trường tồn. Lần này bản tọa có thể ở bên em thật lâu, thật lâu, lâu đến khi biển cạn đá mòn, lâu đến khi nào em chán ta thì thôi. Hiểu lầm được hóa giải, kết cục đương nhiên là một niềm vui trọn vẹn. Đi thôi Ngư Lê à. Hắn một lần nữa nắm lấy tay mình, y hệt như cách chàng thư sinh năm xưa từng nắm tay mình. Quay về ma giới làm gì à? Mình sụt xịt mũi hỏi. Thương Lan quay đầu nháy mắt cười với mình, ánh mắt tràn đầy sự nuông chiều. Đĩa thịt kho tàu nợ em từ 1 vạn năm trước, về nhà ta sẽ bù cho em. Hơn nữa phu nhân à, ta nhớ em rồi. Mình mỉm cười hạnh phúc, nắm chặt lấy tay hắn. Trên không trung, vầng trăng tròn treo cao. Mình chợt nhớ lại vẻ mặt hốt hoảng của hắn khi nhìn thấy tương lai trong gương năm xưa. Lúc đó cả hai chúng mình đều không biết cái gọi là tình duyên ấy, thực chất lại là nhân duyên ngọt ngào nhất trên thế gian này.